Sau khi chết, con người sẽ đi về đâu, sẽ trải qua những gì và lại đầu thai như thế nào? Dưới đây là toàn bộ quá trình đi đến cõi âm sau khi con người chết đi. Video không bàn luận về việc cõi âm có thật hay không. Chúng ta chỉ đang tìm hiểu vấn đề này như một truyền thuyết. Dựa vào nền văn hóa của tôn giáo phương Đông, tương truyền rằng sau khi thọ mệnh con người kết thúc, quỷ sai của cõi âm sẽ đến dẫn hồn phách của người đó xuống quỷ môn quan. Sau đó lại được tứ đại sứ giả của cõi âm, cũng chính là đầu trâu mặt ngựa, dẫn vong linh đến âm tào địa phủ. Tiếp đó được các đại phán quan của thập điện Diêm La dưới cõi âm tiếp nhận. Cuối cùng mới quyết định vong linh đó có thể đi vào cõi nào để tiếp tục luân hồi, hoặc là lên trời hưởng phúc lành, hoặc là tiếp tục đầu thai làm người, hoặc trở lại loài động vật nào đó. Tệ hơn là bị đánh vào 18 tầng địa ngục như trong truyền thuyết để chịu khổ hình. Tương truyền, trong quá trình đi xuống cõi âm, sau khi người ta chết đi, thì quan ải đầu tiên là quỷ môn quan, rồi phải đi qua một con đường gọi là đường Hoàng Tuyền. Hai bên đường nở rộ một loài hoa đẹp, chỉ thấy hoa nở không thấy lá xanh. Đây là loài hoa mà ta thường gọi là hoa bỉ ngạn, mạng châu sa hoa. Con đường này cần phải đi rất lâu, đến tận cuối con đường sẽ có một dòng sông gọi là Vong Xuyên Hà. Trên sông có một chiếc cầu đá gọi là cầu Nại Hà. Bờ đối diện bên kia của cây cầu có một gò đất gọi là Vọng Hương Đài. Bên cạnh Vọng Hương Đài là đình Mạnh Bà. Ở đó có một người tên là Mạnh Bà, trông chừng và đưa cho mọi người qua đường một chén canh. Khi uống canh Mạnh Bà sẽ khiến người ta quên hết tất cả mọi chuyện. Bên bờ sông Vong Xuyên còn có một tảng đá gọi là Tam Sinh Thạch, đá ba đời, ghi chép lại đời trước, đời này và đời sau của mỗi người. Đi qua cầu Nại Hà, đứng trên Vọng Hương Đài, nhìn nhân gian một lần cuối, rồi sau đó mới đi vào cõi âm tào địa phủ. Sau khi chết đi, quỷ sai hắc bạch vô thường sẽ đến dẫn ba hồn bảy phách đi, rồi giao cho quỷ đầu trâu mặt ngựa dẫn đến quỷ môn quan. Ngạn ngữ có câu, quỷ môn quan 10 người đi 9 người không trở về. Trước quỷ môn quan có 16 quỷ lớn. Truyền thuyết kể rằng Diêm La Vương đã chọn ra một nhóm ác quỷ để trấn giữ cửa ải này. Họ tra xét vô cùng hà khắc, nghiêm ngặt đối với những vong hồn giả quỷ tội ác đầy mình, bản tính hung ác không đổi, không để cho một ai có thể trà trộn đi qua quan này. Lúc còn sống, bất luận là quan chức quyền quý hay bá tánh dân thường, ai đã đi đến nơi này đều cần phải tiếp nhận tra xét, xem có mang theo lộ dẫn, gọi là giấy thông hành đến quỷ quốc hay không. Đây là căn cứ của người sau khi chết đi đến quỷ quốc báo danh. Lộ dẫn dài 3 thước, rộng 2 thước, được làm bằng giấy mềm màu vàng, mặt trên viết lộ dẫn do Phong Đô Thiên Vũ Diêm La Đại Đế phát cho, và con người khắp thiên hạ cần phải đi qua đường này mới có thể đến địa phủ để chuyển thế thăng thiên. Đồng thời trên mặt lộ dẫn có đóng 3 dấu ấn của thành hoàng âm ti phủ hiện Phong Đô. Phàm là người sau khi chết đưa vào quan tài hoặc trong lúc hỏa táng đốt bỏ, nó sẽ theo linh hồn đến địa phủ. Qua khỏi quỷ môn quan, tiếp đó là phải đi qua con đường Hoàng Tuyền dài đằng đẵng. Hồn phách của người đến cõi âm báo danh sẽ phải đi một đoạn đường rất dài, qua rất nhiều quan. Vì vậy, đường Hoàng Tuyền hay còn gọi là suối vàng là tên gọi chung đối với những quan và lộ trình này. Trên đường Hoàng Tuyền có hoa bỉ ngạn đỏ, nhìn từ xa giống như tấm thảm máu trải dài. Và vì nó là cảnh vật và màu sắc duy nhất trên con đường Hoàng Tuyền, nên mọi người cứ đi theo hoa mà thông đến địa ngục của cõi u minh. Khi dương thọ của con người đã hết thì sẽ chết. Đây là cái chết bình thường. Người chết bình thường trước hết cần phải đi qua quỷ môn quan. Hồn phách sau khi đi qua quan này liền sẽ biến thành quỷ. Ngoài ra, trên đường Hoàng Tuyền còn có rất nhiều cô hồn giả quỷ. Đó là những người dương thọ chưa hết mà chết bất đắc kỳ tử. Họ đã không thể lên trời, cũng không thể đầu thai, càng không thể đến cõi âm, chỉ có thể lang thang trên đường Hoàng Tuyền, đợi đến khi dương thọ kết thúc rồi mới có thể đến cõi âm báo danh. Bên cạnh cầu Nại Hà có một tảng đá xanh tên Tam Sinh Thạch, đá ba đời, chữ trên đá đỏ như máu, mặt trên có khắc 4 chữ lớn, Tảo Đăng Bỉ Ngạn, nghĩa là sớm đến bờ bên kia. Tảng đá này ghi chép lại đời trước, đời nay và đời sau của mỗi người. Nhân của đời trước, quả của kiếp này, duyên khởi duyên diệt đều chất chồng mà khắc trên tảng đá đó. Vọng Hương Đài cũng chính là thổ cao đài ở phía trước cầu Nại Hà. Vọng Hương Đài còn gọi là Tư Hương Lĩnh, đời nhớ quê. Ở nơi này có thể lên đài nhìn về ngôi nhà nơi dương thế
Vậy nên nơi đây đã trở thành cửa sổ nhìn về dương gian của quỷ hồn và thánh địa, là nơi liên lạc tình cảm giữa người sống và người chết. Quỷ hồn đến trước địa phủ báo cáo rất nhớ mong người thân nơi dương thế. Dù cho quỷ tốt giận dữ quát mắng, vẫn nhất quyết muốn lên vọng hương đài, nhìn về quê nhà khóc lớn một trận rồi mới hết hy vọng và đi đến âm tào địa phủ. Theo truyền thuyết, vọng hương đài là nơi mà vong hồn nhìn về dương thế, tạm biệt người thân một lần cuối cùng. Lại có truyền thuyết cho rằng kiến tạo của vọng hương đài nơi cõi âm rất kỳ lạ, trên rộng dưới hẹp, mặt như cánh cung, lưng như dây cung ngang nhau, ngoài một con đường đá rất nhỏ ra, còn lại đều là núi đao rừng kiếm hiểm trở vô cùng. Đứng ở trên đó năm châu bốn biển đều có thể nhìn thấy. Vong Xuyên Hà còn gọi là Tam Đồ Hà, chắn ngang giữa đường Hoàng Tuyền và Âm Phủ. Nước sông có màu đỏ như máu, bên trong hết thảy đều là cô hồn và quỷ không được đầu thai, trùng rắn khắp nơi, những trận gió tanh hôi tạt thẳng vào mặt. Đương nhiên, vì để kiếp sau có thể gặp lại người mình yêu thương nhất trong kiếp này, bạn có thể không uống canh mạnh bà. Vậy cần phải nhảy vào Vong Xuyên Hà, đợi trên 1000 năm mới có thể đầu thai. Trong 1000 năm đó, có lẽ sẽ nhìn thấy người mà mình yêu thương nhất trong kiếp này đi trên đầu. Bạn thấy họ nhưng họ lại không thấy bạn. Trong 1000 năm đó, bạn nhìn thấy họ hết lần này đến lần khác đi qua cầu Nại Hà uống canh mạnh bà, hết chén này rồi lại chén khác. Tuy mong họ không uống canh mạnh bà, nhưng lại sợ rằng họ không chịu nổi cái khổ dày vò 1000 năm trong Vong Xuyên Hà. Sau 1000 năm, nếu như lòng nhớ nhung của bạn không hề giảm đi, còn có thể nhớ được chuyện của đời trước, vậy thì có thể trở lại nhân gian tìm kiếm người mà bạn yêu thương nhất. Canh mạnh bà còn gọi là vong tình thủy hoặc vong ưu tán. Hễ uống vào liền quên hết mọi chuyện của đời này lẫn đời trước. Mạnh bà phân phát canh ở đầu cầu Nại Hà. Khi một người đi qua cầu Nại Hà, mạnh bà đều sẽ hỏi có uống canh mạnh bà không. Nếu muốn qua cầu Nại Hà thì cần phải uống canh mạnh bà, còn không uống canh mạnh bà thì không được qua cầu, không được qua cầu thì không được đầu thai. Mỗi một người trong dương gian đều có một cái chén của mình ở tại nơi đây. Canh mạnh bà trong chén thật ra chính là nước mắt chảy suốt một đời của bản thân người đó khi còn sống. Mỗi một người khi còn sống đều sẽ chảy nước mắt, hoặc vui, hoặc buồn, hoặc đau khổ, căm hận, hoặc sầu não, hoặc yêu thương. Mạnh bà thu giữ từng giọt nước mắt của họ, đun nấu thành canh. Khi họ rời khỏi nhân gian, đi đến đầu cầu Nại Hà sẽ cho họ uống vào, quên hết yêu hận tình thù khi còn sống, bắt đầu tiếp nhận vào lục đạo, hoặc là tiên, hoặc là người, hoặc là súc sinh. Không phải mọi người đều sẽ cam tâm tình nguyện uống canh mạnh bà, bởi vì một đời này sẽ luôn có người từng yêu không muốn quên đi. Mạnh bà sẽ nói với họ, nước mắt cậu rơi vì người ấy đều đã nấu thành chén canh này. Uống nó rồi chính là uống vào tình yêu cậu dành cho người đó. Một ký ức được xóa đi sau cùng trong mắt người ta chính là người mà họ yêu nhất trong đời này. Uống canh vào, hình bóng người đó trong mắt dần dần phai nhạt đi, đôi mắt sẽ trong sáng như đứa trẻ sơ sinh. Uống canh mạnh bà rồi, có thể quên đi hết thảy sầu khổ, buồn vui nơi trần thế. Mối thù trong đời này kiếp này sẽ quên sạch đi, đến thế gian là một con người hoàn toàn mới. Cây cầu chia thành 3 tầng, tầng trên đỏ, tầng giữa màu vàng đen, tầng dưới cùng là màu đen. Càng ở tầng thấp thì càng chật, càng hung hiểm vô cùng. Khi sống làm việc thiện thì đi tầng trên, người nửa thiện nửa ác thì đi tầng giữa, những người hành ác thì đi tầng dưới cùng. Bên dưới cầu là con sông có vô số cô hồn dã quỷ không được đầu thai. Những quý hồn chết đuối kia đều là ở trên dưới nhịp cầu hoặc trái phải đầu cầu, mong tìm thấy thế thân cho mình để bản thân có thể đầu thai chuyển thế. Những người đi tầng dưới sẽ bị quỷ hồn chặn lại, lôi vào trong sóng lớn bẩn thỉu, bị rắn đồng chó sắt cắn xé, chịu đủ thống khổ dày vò không được giải thoát. Đi qua hết cầu Nại Hà thì có thể thông đến 6 nơi, tức là đi vào cõi lục đạo luân hồi, cõi người trời, cõi Atula, cõi người, cõi súc sinh, cõi quỷ đói, cõi địa ngục. Trong đó, người trời Atula là cõi người thuộc về 3 đường trên, còn súc sinh ác quỷ, địa ngục thì thuộc về 3 đường dưới. Còn đi về cõi nào là dựa vào nghiệp thiện ác tích được của vong hồn lúc còn sống mà phân loại. Người thiện nghiệp nhiều luôn luôn sẽ được bố trí 3 đường trên, những người ác nghiệp nhiều luôn luôn được bố trí 3 đường dưới.
Quá trình đi xuống cõi âm của người ta sau khi chết vốn không thông dụng với hết thảy mọi người. Những người tu hành làm thiện nếu như công đức đạt đến viên mãn, sau khi hết mệnh sẽ không phải trải qua cõi âm mà trực tiếp được Phật tiếp dẫn đến thế giới Tây Phương Cực Lạc. Những kẻ đại ác làm nhiều việc gian ác cũng có thể sẽ không trải qua quá trình cõi âm này, bởi nghiệp lực dẫn dắt mà sẽ bị đánh thẳng vào địa ngục. Đây là truyền thuyết lưu truyền hơn hàng nghìn năm nay, tuy khoa học không có cách nào chứng thực được nhưng vẫn mãi ảnh hưởng đến nhận thức tâm linh của con người.